Su này mày ngâm mấy bữa rồi nè Thừa? 2 bữa rồi hả? 2 thôi miếng su vậy đi. Hôm nay nhà bà Mười tiếp tục chiên cà cá tới mùa cá nữa rồi. Chuộng lắm, tao Thừa nó làm kẹo luôn, đã luôn. Đó, nước mắm dễ xay nước mắm ra vậy xong rồi ướp su là luôn, là cũng là nước mắm này luôn nè. Chung với lại cái gì? Nước giấm đường. Đó. Xong thêm miếng này, xong qua làm bánh mì nữa, trời ơi xuất sắc. Bánh mì mới ra lò nóng hổi, xong mà chả cá cũng mới ra lò nóng hổi luôn. Đó, trời ơi xuất sắc. Su vườn bà Mười, còn quảng cáo vườn bà Mười luôn, sẵn tiện. Dưa leo vườn bà Mười. Ủa, sao nó chưa stop nữa? Nó lấy ra đi nó rồi. Trời ơi, nó kêu rồi. Cái bánh mì ăn đi em. Đó. Hôm nay là mình ăn bánh mì chả cá. Đó, cho nước mắm vô. Bán kiểu này là 2 ổ hết chứ bộ. Đang hết nước mắm vô. Đó. 2 ổ mì chất lượng chưa? Ôi trời ơi, quá chất lượng luôn.